Bây giờ đi đâu tìm được tiền nhỉ? Làm thế nào nhỉ? Cái thằng Phương nợ nhiều quá. Đi đâu mà kiếm được tiền để no trả nợ cho nó nhỉ? Cái con vợ nó thì, cái con vợ mới của nó thì ăn hại lắm. ỷ vào cái bầu con trai, chả hộ mình được cái gì. Thế này ngày xưa cái con Tiểu Chiêu nó ở nhà, mình chả phải động đậy cái gì cả, nó làm hết. Giờ để phải tìm cách đi xem ở chỗ nào có tiền. Đau đầu quá nhiều việc, cái gì cũng đến đầu. Thế thì phải đi đã. Này, thang. Bà ơi, hôm nay tôi ra quán tôi thấy họ nói chuyện là ngoài này nhà thịt Vi nó lấy nhau lâu rồi mà không có con nó đang rồi. Ai có cháu bán cho nó thì nó có cả 100 triệu. Mình bây giờ mà có cháu cho bà ấy thấy hay đấy nhỉ. Ông đừng có mà nói liên thiên. Tôi mà có cháu kể cả cho tôi 100-200 triệu tôi cũng không mang đi cho. Đồng Hiếu ơi, có đi học không? Xuân Ăn cơm chưa? Ăn cơm chưa? ăn rồi. Xuân là phải trông cháu à? Ui dồi ơi, cháu con chúng nó trông đấy chứ mình hơi đâu có trông cho chúng nó. Quả nó không trông quay từ đây thế nào đâu. Không đến. Từ ngoài kia tôi đi vào đã thấy hai ông bà nói chuyện cái gì vui vẻ thế, như kiểu là tiền nong thì 100-200 triệu ấy. Có nhiều thế cho tôi vay ít đi.
Bà tài kính ghê nhỉ. Vợ chồng tôi đang nói chuyện với nhau là ngoài kia nhà Thiệp Ly nó chưa có con, nó đang muốn tìm con nuôi, nó bảo ai có con cho nó nuôi thì nó cho 100 triệu. Khiếp. Họ bỏ ra những tận hàng trăm triệu về để nhận một đứa bé về làm con nuôi á? Thế nhà bà Xuân nhiều cháu thế thì cho họ nhận nuôi một đứa mà lấy tiền. Nhà em chả có đứa nào. Thế à bà? Không biết là người ta muốn nhận con trai hay con gái nhỉ? Họ đã có muộn thì cháu nào nó chỉ thích, như bà nó chỉ thích cháu trai thôi. Ôi rồi cháu trai thì ai mà chả thích. Mấy con gái nó được cái ích lợi gì đâu mà. Tôi không thích cháu gái. Bà chỉ có được voi đòi tiền thôi. Cháu nào chả là cháu. Thế bà sang đây có chuyện gì không? Tôi cũng đang định sang ông bà, tôi có tí việc. Tôi muốn hỏi ông bà có tiền cho tôi vay một ít. Thì phải đi vay tiền làm gì? Vay bao nhiêu? Tôi đang bảo ông bà có thì cho tôi vay 100. Ui, lấy đâu được nhiều thế. Nhà tôi vừa làm nhà xong không có nhiều tiền thế đâu. Tiền hàng trăm triệu nhà tôi không có rồi, tôi ở làng bản thì vay thêm đây. Có thế à? Ôi thôi không có thì tôi đi về đây. Ông bà nghỉ nhắc tôi về đây. Bà ấy con dâu bà mới đi rồi, cho bà vay tiền chắc thì bà trả được mình. Bà đấy ác lắm ông ạ. Con dâu bà đấy còn đuổi đi rồi đấy. Không cho người ta vay thì thôi. Nói vặt. Chả được cái việc gì. Bực cả mình. Tiền chạy cho vay mà vỡ nó văng. Mà hôm nay hai ông bà ấy nói cái chuyện mà cái nhà kia nó xin con nuôi, không biết có thật không nhỉ? Mình phải đi hỏi lại xem, tìm hiểu xem nào. Bà ơi! Bà! Bà ơi! Ơi, đứa nào gọi bà đấy, bà đang ở trong này. Chào bà! Ơ, sao bà lại ngủ về này hả bà? Bà hơi mệt. Hôm nay bà thời tiết nào bà thấy hoa mắt chóng mặt lắm. Bà định đi hái mấy quả dưa nhưng mà bà thấy chóng mặt hoa mắt thì bà chưa đi. Chắc còn nằm lúc nữa đỡ thì bà định vậy bà đi hái mấy quả dưa. Vâng ạ. Thế trong người bán nhà hả bà? Chắc Em qua đây chơi mấy nước, chơi vào nước cho bà. Bà ơi! Bà nghỉ như này thì bà đừng đi làm nữa bà ạ. Bà nghỉ ngơi đi bà đừng đi nữa. bà cũng muốn nước nữa cố đi hái mấy quả dưa. Không có dưa nó của bà là đến ngày để hái rồi. Nếu không hái thì mai nó già này, không hái thì không ai mua. Bà ơi! Thế từ sáng thì bà đã ăn gì chưa ạ? Thế để cháu bắc nồi cháo xong rồi thấy hái dưa của bà nhé. Ruộng dưa của bà chỗ nào vậy ạ? Ruộng dưa của bà ở chỗ nọ mà bà với cháu gặp nhau ở ngoài đấy.
Dạ vâng ạ. Bà ơi bà, thì bà có cần đi khám bác sĩ không bà? Không cần đâu cháu, mà chắc là thời tiết nó thay đổi thì người bà nó khó chịu một tí thôi, chắc là không phải đi khám đâu cháu ạ. Dạ vâng ạ. Thế bà làm đây nhá, cháu đi bác nồi cháo cho bà xong cháu đi hái hương bán cho bà. Bà làm đây nhá. Cháu đi hộ bà hái dưa nhé. Con đi làm đi nhá. Bà cháu ăn bạc tự nhá. Bà cháu nè. Bà ơi, cháu bác không nấu cháo rồi, giờ bà cứ làm nghỉ đi nhá. Cháu đi hái hương của bà là. Có mẹ con nó tốt quá, thế đi bà người bà cũng về vào hôm nay thì cháu đi hộ bà hái với cho bà với nhá. Dạ vâng ạ. Thế bà làm nghỉ nhá, cháu hái hương của bà. Dạ vâng ạ. Bà Tươi em này làm gì mà không đi hái dưa được? Bà Tươi hôm nay bị ốm bà ạ. Thế Dưa bây giờ bao nhiêu hả bà? dưa được 6-7 nghìn gì đấy. Dạ vâng ạ. Tôi thuê bà Tươi này. Cảm ơn bà ạ. Hái hộ nhá. Dạ vâng ạ. Cảm ơn bà. Đi cả bà ấy chứ. Đây nhá. Bà phụ bà Tươi nhá.
được 82 dạy mất. 46 này vậy ví dụ như là tôi thắp bên bên là 13.
ở trong xưởng mình bây giờ đang làm cái phòng mới, vẫn còn chưa xong, vẫn còn bừa bộn. Mình phải đi vào trong ngó xem anh em công nhân làm thế nào. Cô Tiểu Chiêu, hai mẹ con cô đi đâu đấy? Tôi chào anh ạ. Tôi hôm nay đi bán dưa cho bà cụ anh ạ. Nay bà cụ bị ốm nên là không đi hái được nên tôi đi hái hộ anh ạ. Bà cụ bị ốm à? Thế Vâng. bà cụ bị ốm có nặng không? Hôm nay hai mẹ con tôi gặp thăm bà thì lúc tôi đến thì thấy bà mệt lắm anh ạ. Em không biết là bà uống thuốc chưa, tại vì tôi đến là tôi nấu cho bà nấu cháo thì tôi không đi hái dưa luôn anh ạ. Thế thì để tôi đi tìm bác sĩ vào khám cho bà xem là bà có bị nặng không. Dạ vâng ạ, vậy thì tốt quá anh ạ. Thế hai mẹ con cô hái dưa xong rồi à? Dạ vâng ạ. Thế thì hai mẹ con cô cứ về trước đi. Chút tôi quay lại sau để tôi đi vào nhà bác sĩ để đón bác sĩ vào trong khám cho bà. Dạ vâng ạ. Vậy tôi chào anh ạ. Hai mẹ con đi về rẻ đi hái dưa qua về rẻ. Dạ vâng bà ạ. Ừ. Bà ơi, tiền bán dưa đây bà. Thế bán được dưa cho bà về đấy. Dạ vâng ạ. Bà tiền dưa bà đấy ạ. Bà cầm đấy ạ. Nó bán được dưa cho bà. Dạ vâng ạ. Bà cảm ơn hai mẹ con nhé. Bà đỡ chưa ạ? Bà cũng đỡ một tí được các bạn. Vâng ạ. Thế bà nằm đây để cháu cho cháu. Bà cứ nằm xuống đi ạ. Ừ. Bà nằm đây để cháu với cháu bà ăn nhé. Đỡ đều. Hai mẹ con đi bán được cả dưa về cho bà. Bà cảm ơn hai mẹ con nhé. Không có gì đâu bà. Bà con giúp được hai mẹ con cháu nhiều rồi. Cháu không bán được.
thì tôi vào ăn tốt lắm bà, ăn để cho nó khỏe như bà nhá. Bà ăn đi ạ. Bà cảm ơn con nhé, trong lúc bà ốm đau này con cái bà đi vắng hết, có cháu ở đây hộ bà này, bà cảm ơn lắm, mẹ con tốt với bà và coi như là con cái trong nhà của bà thế không. Bà cảm ơn con nhé. Bà ăn cố và cho uống thuốc bà nhá. Cháu cháu nấu con áo tứ tô này ăn tốt lắm. Dạ vâng ạ, nó là tốt lắm bà ạ. Bà cố ăn nhé. Bà cố gắng ăn để cho nó nhanh khỏe. Thế cháu nó đây cho bà ăn thì hai mẹ con cháu đi lấy cháu cho con ăn đi con. Dạ thôi bà cứ ăn đi bà. Bà đang ăn mà bà con đi lấy cháo cho mẹ con cháu ăn đi, cho nó nóng lại. Vâng ạ, bà cứ ăn đi ạ. Đây rồi, nhà bà đây rồi. Em tự xem đi. Chào bà. Chào các bà. Chào cô. Bà ơi bà, hôm nay cháu gặp Tiểu Chiêu ở ngoài đi hái dưa ấy, thì là thấy Tiểu Chiêu bảo là bà bị ốm thì cháu đưa bác sĩ vào đây khám cho bà. Cảm ơn cậu nhé. Vâng. Bà thấy trong người hôm nay thế nào bà? Thì thấy người nó hơi mệt mỏi nên nó hoa mắt chóng mặt với cháu ạ. Chắc là thời tiết nó thay đổi. Vâng, thế bà nằm xuống cháu khám cho bà nhé. Bà có thấy sốt không bà? Bà phải uống, chắc thời tiết nó thay đổi thì bà sốt bình thường thì cháu ạ, là chỉ hoa mắt chóng mặt thôi. Chắc người nó cũng sốt bình thường thì cháu không sao đâu. Bà có khó chịu không ạ? Và người bà nó cũng khó chịu nhưng mà Bà ơi, ra thời gần đây thời tiết thay đổi ra, bà không có việc gì đâu ạ, chỉ là khám không được đấy ạ. cảm ơn bác sĩ nhé. Đó ạ. Vâng. Đây để anh ra lấy thuốc cho bà nhé ạ. Để anh đi ra em kê thuốc cho bà ạ. Khi cô vào đây. Vâng ạ. Giờ em kê cho anh đơn thuốc cho bà. Bà cũng không có việc gì đâu, chỉ cần ăn uống đầy đủ và uống thuốc. Không sẽ đỡ đâu. Vâng. Bây giờ em kê cho anh đơn thuốc, lát nữa anh đưa em về thì anh qua lấy luôn nhé. Ừ. Vậy tôi cảm ơn cô nhé. Vâng ạ. Không có gì đâu. Cô Tiểu Chiêu, vậy cô ở đây với bà một lát thì tôi với cô bác sĩ này về thì tôi đi mua thuốc về cho bà luôn. Dạ vâng. Cháu xin phép bà trở về ạ. Cô tôi về ạ. Dạ vâng. Bà đợi cháu một chút nhé, cháu đi mua thuốc về cho bà. Cảm ơn cậu, cảm ơn bác sĩ nhé. Bà đâu chưa ạ? Trời đang mưa to lắm ạ. Đâu mà chắc không mẹ con ở đây mà. Trời đang mưa to lắm ạ. Con cháu cũng thử vào chắc không về được đâu mà. Ơi, ngoài thử đang mưa to nên cháu gửi bà lên về nhà thì cũng không biết con bà. Chắc tối nay con cháu phải ở đây với bà thôi.
thế là để mua cho có mẹ con ở đây với bà. Vâng bà. Khổ bao nhiêu to lắm hả? Thì đi con này nó lãi mình khó quên rồi. Ngon quá. May là mình ở đây bây giờ về lại không biết như thế nào nữa. Sáng biết có cái việc không nữa. Mình lo quá.